Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí tuệ Phật học. Đây là series bên kia của Tứ tập 5. Cuộc gặp gỡ thứ hai, lời nhận gửi từ một người đã buông xuống. Mặc dù buổi tiếp xúc đầu tiên kết thúc bằng một diễn biến hết sức đặc biệt, nhưng đa số các bác sĩ có mặt hôm đó vẫn chưa hoàn toàn bị thuyết phục. Là những người được đào tạo trong môi trường khoa học thực nghiệm, họ quen với việc đòi hỏi bằng chứng, số liệu và khả năng kiểm chứng. Nhiều người cho rằng có thể đây chỉ là một màn kịch được dàn dựng công phu. Điều khiến họ bối rối không phải là những gì xảy ra, mà là họ không tìm ra được động cơ rõ ràng cho sự dàn dựng đó. Trong khi đó, bà Kunz lại có một cảm nhận hoàn toàn khác. Người mẹ ấy tin chắc rằng mình vừa gặp lại con trai. Không phải vì những lý luận tâm linh cao siêu, mà bởi những chi tiết rất riêng tư mà chị Jo mới có thể biết. Giọng nói, cách biểu lộ cảm xúc, và đặc biệt là bài hát quen thuộc mà cậu vẫn thường hát lúc còn sống. Để có thêm dữ liệu kiểm chứng, 2 tuần sau, một buổi tiếp xúc khác được tổ chức. Lần này, không còn cảnh hỗn loạn như lần trước. Nếu ở buổi đầu tiên, Joe xuất hiện trong trạng thái hoảng loạn và mắc kẹt trong ký ức chết đuối, thì lần này cậu được mô tả là hoàn toàn bình tĩnh và sáng suốt. Joe bắt đầu kể về điều mà cậu cho là nguyên nhân khiến mình phải chịu đau khổ sau khi chết. Theo lời cậu, lúc còn sống, tâm trí mình gần như chỉ hướng về tương lai vật chất, những dự định học hành, một nghề nghiệp thành công, một ngôi nhà đẹp, một chiếc xe mới, một cuộc sống đủ đầy. Đó là những điều mà cậu luôn theo đuổi. Nhưng chính sự bám víu quá mạnh vào cuộc sống ấy đã khiến cậu không thể chấp nhận cái chết khi tai nạn bất ngờ xảy đến. Theo lời Joe, sau khi chết, cậu vẫn cố níu kéo đời sống cũ. Vẫn nghĩ rằng mình chưa thể rời đi. Vẫn muốn quay lại với những dự định còn dang dở. Và chính sự bám chấp đó đã khiến tâm thức của cậu mắc kẹt trong trạng thái đau khổ suốt một thời gian dài. Đến đây, câu chuyện bắt đầu mang màu sắc rất gần với những điều Phật Pháp thường nhắc đến. Nguồn gốc của khổ đau không nằm ở hoàn cảnh bên ngoài, mà nằm ở sự chấp thủ. Khi tâm muốn giữ lại những gì vốn đang thay đổi. Khi tâm không chấp nhận sự thật đang diễn ra, thì đau khổ xuất hiện. Theo lời Joe, chỉ khi buông được sự bám víu ấy, cậu mới thực sự bước ra khỏi bóng tối, mới có thể nhìn thấy một trạng thái an ổn và sáng tỏ hơn. Điều đáng chú ý là Joe không nói mình bị trừng phạt, không nói có ai kết tội mình. Cậu chỉ nói rằng chính sự bám chấp của bản thân đã tạo nên đau khổ. Đó là một điểm rất đáng suy ngẫm. Bởi trong Phật Pháp, nghiệp không phải là sự trừng phạt từ một đấng quyền năng bên ngoài, mà thường là kết quả tự nhiên của những khuynh hướng mà chính chúng ta nuôi dưỡng trong tâm mình. Rồi bất ngờ, Joe hướng sự chú ý về một vị bác sĩ đang ngồi lặng lẽ ở cuối căn phòng. Theo ghi chép, cậu gọi đúng tên vị bác sĩ ấy và nói rằng ông hoàn toàn không tin vào những gì đang diễn ra. Joe không trách móc, cũng không cố thuyết phục. Cậu chỉ nói rằng có những trải nghiệm rất khó diễn tả bằng ngôn ngữ của thế gian này. Bởi ngôn ngữ vốn chỉ có thể mô tả một phần rất nhỏ của kinh nghiệm. Giống như một người chưa từng nhìn thấy biển cả sẽ rất khó hình dung được đại dương rộng lớn, đến mức nào chỉ qua vài lời kể. Có lẽ đây cũng là điều mà nhiều câu chuyện cần tự thường nhắc đến. Những người trở về thường nói rằng điều khó khăn nhất không phải là trải nghiệm, mà là tìm cách diễn tả trải nghiệm ấy bằng ngôn ngữ của đời thường. Bởi có những điều khi trực tiếp kinh nghiệm thì rất rõ ràng, nhưng khi muốn kể lại, mỗi lời nói đều trở nên thiếu hụt. Và có lẽ vì vậy mà câu chuyện của Joe không yêu cầu người đọc phải tin. Nó chỉ đặt ra một câu hỏi để mọi người tự suy ngẫm. Nếu một ngày mọi thứ mà chúng ta đang bám víu đều phải buông xuống, liệu điều gì sẽ còn lại? Bất ngờ, cậu hướng sự chú ý về phía bác sĩ Morris, một trong những người hoài nghi nhất có mặt trong căn phòng. Suốt từ đầu buổi tiếp xúc, vị bác sĩ này gần như không nói gì. Ông chỉ lặng lẽ quan sát với thái độ dè dặt của một nhà khoa học quen làm việc với những bằng chứng cụ thể. Qua người đồng tử, Joe nhẹ nhàng nói rằng mình hiểu sự hoài nghi ấy. Cậu không yêu cầu ai phải tin, cũng không tìm cách chứng minh điều gì. Joe chỉ nói rằng có những kinh nghiệm vượt ngoài khả năng diễn đạt của ngôn ngữ thông thường.
Dù cố gắng đến đâu, lời nói cũng chỉ có thể phản ánh được một phần rất nhỏ những gì đang thực sự được trải nghiệm. Rồi cuộc trò chuyện bất ngờ chuyển sang một hướng khác. Joe nhắc đến một quan niệm sống mà bác sĩ Morris luôn tâm đắc. Thời gian là tiền bạc. Đó là triết lý đã theo ông suốt nhiều năm làm việc. Nhưng theo lời Joe, từ góc nhìn của cảnh giới mà cậu đang trải nghiệm, tiền bạc dường như không còn giữ vị trí quan trọng như con người vẫn nghĩ. Điều khiến cậu bằng lòng hơn lại là mối quan hệ giữa vị bác sĩ và cô con gái duy nhất của mình. Joe nói rằng, bác sĩ Morris luôn cố gắng chuẩn bị cho tương lai của con bằng tất cả trách nhiệm của một người cha. Ông làm việc chăm chỉ, tích lũy tài sản, sắp xếp những điều kiện vật chất tốt nhất có thể. Nhưng trong quá trình ấy, ông đã vô tình bỏ sót một điều quan trọng hơn. Đó là nhu cầu được lắng nghe và thấu hiểu của chính con gái mình. Theo lời kể được ghi lại, Joe nhắc đến một sự việc riêng tư xảy ra chỉ vài ngày trước đó. Một câu chuyện mà theo những người có mặt, gần như không ai bên ngoài gia đình có thể biết được. Cô con gái đã mang đến cho cha xem một bức tranh mà mình vừa hoàn thành. Nhưng vì quá bận rộn, ông đã từ chối và tiếp tục công việc đang dang dở. Đối với người cha, đó có thể chỉ là một khoảnh khắc rất bình thường. Nhưng đối với người con gái, đó lại là một nỗi thất vọng sâu sắc. Theo lời Joe, điều mà cô gái ấy cần không phải là tiền bạc hay những kế hoạch cho tương lai. Điều cô cần chỉ là cảm giác được cha mình thực sự nhìn thấy và thấu hiểu. Khi những lời này được nói ra, cả căn phòng trở nên im lặng. Không phải vì những lập luận siêu hình, mà bởi chúng chạm đến một điều rất đội thượng. Một điều mà bất kỳ người làm cha mẹ nào cũng có thể vô tình mắc phải. Chúng ta thường cố gắng trao cho người thân những gì mình nghĩ là tốt nhất, nhưng đôi khi lại quên hỏi họ thực sự cần điều gì. Từ góc nhìn Phật Pháp, đây cũng là một dạng chấp trước rất tinh tế. Con người thường đồng nhất tình thương với sự bao bọc, chu cấp hay sắp đặt. Nhưng tình thương chân thật trước hết phải bắt đầu từ sự thấu hiểu. Nếu thiếu sự thấu hiểu, ngay cả những điều xuất phát từ thiện ý cũng có thể trở thành khoảng cách. Theo ghi chép, những chi tiết riêng tư được nhắc đến đã khiến bác sĩ Morris hoàn toàn sững sờ. Ông không tranh luận, không phản bác, cũng không tìm cách giải thích. Bởi điều làm ông xúc động nhất không phải là hiện tượng tâm linh đang diễn ra, mà là việc ông bất ngờ nhận ra một sự thật mà bấy lâu nay mình chưa từng đối diện. Rằng có thể ông đã dành quá nhiều thời gian để xây dựng tương lai cho con, nhưng lại chưa dành đủ thời gian để hiện diện bên cạnh con trong hiện tại. Sau một khoảng lặng rất dài, vị bác sĩ chỉ khẽ cúi đầu và nói, cảm ơn. Đó có lẽ là hai từ ngắn ngủi nhất trong buổi gặp gỡ, nhưng cũng là hai từ chứa đựng nhiều cảm xúc nhất. Bởi đôi khi, điều làm thay đổi một con người không phải là những lý luận phức tạp, mà là khoảnh khắc họ nhìn thấy rõ điều gì mới thực sự quan trọng trong cuộc đời mình. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.